Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, Phương Đông đã đến Học viện Nhật Nguyệt Hoàng gia để thăm Hoắc Vũ Hạo vào kỳ nghỉ hè, bởi vì hiện tại Phương Đông đã đạt tới bình cảnh 60 cấp nên phải trở về nhà để kiếm hồn thú thích hợp phụ gia cho hồn hoàn. Chính vì thế, hắn đã đến rủ Hoắc Vũ Hạo về nhà mình chơi. Dĩ nhiên, dựa vào tình cảm sâu đậm bấy lâu nay của bọn họ thì Vũ Hạo không có lý do gì để từ chối. Sau khi ôn lại chuyện cũ và kể cho nhau nghe mọi chuyện đã trải qua, đợi cho Hoắc Vũ Hạo sắp xếp ổn thỏa mọi chuyện ở học viện thì cả hai lập tức lên đường xuất phát đến Thiên Hồn Đế Quốc. Không ngờ trên đường đi, bọn họ bắt gặp đám người Quất Tử đang bị một đám binh lính dồn vào đường cùng. Nhìn thấy hai vị bằng hữu rơi vào cảnh thập tử nhất sinh, với tính cách của Hoắc Vũ Hạo đương nhiên sẽ ra tay giúp đỡ. Rất nhanh, Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông nắm tay nhau thi triển vũ hồn dung hợp kỹ. Ngay khi tâm linh phong bạo được kích phát ra, toàn bộ đội quân đang đuổi theo Quất Tử đều bị diệt sạch. Không lâu sau, quân cứu viện của đối phương đã đến. Không chỉ vậy, bọn chúng điều tra được thân phận thật sự của Quất Tử chính là Thái tử Phi thì liền không từ bất cứ giá nào muốn bắt nàng làm con tin. Trong tình thế căng thẳng ấy, hai đội quân lần nữa lao vào nhau quyết chiến. Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông cũng không giơ mắt đứng xem, bọn họ cũng nhập vào đoàn người giúp Quất Tử một tay. Tuy nhiên, trên chiến trường bỗng phát uy ra một cỗ khí thế khủng bố, khí tức này đến từ phe địch. Thì ra tên cầm đầu của bọn chúng sở hữu võ hồn bạo kim hùng, vốn có một tia huyết mạch của ám kim khủng trảo hùng. Ngay khi thấy đối phương đã bạo phát ra vũ hồn chân thân mà thủ hạ dưới tay Quất Tử không còn cách nào đối phó, Hoắc Vũ Hạo lập tức nháy mắt với Vương Đông. Trong lòng hắn thầm nghĩ, ngươi xài võ hồn chân thân ư? Ta đây sẽ phong ấn võ hồn chân thân của ngươi để xem không còn võ hồn chân thân, hồn thánh sẽ còn cái uy lực gì. Nháy mắt khi bàn tay hai người nắm lấy nhau, rực rỡ điêu tàn Hoàng Kim Lộ được thi triển ra, bao trùm toàn bộ thân ảnh khổng lồ của bạo kim hùng. Hoàng Kim Lộ vừa thi triển xong, hai thân ảnh vừa hiện ra liền đổi vị trí, thời gian dường như cũng nháy mắt ngưng động. Ngay sau đó, khung cảnh xung quanh bị bao bọc bởi thế giới băng tinh, hàn ý lạnh lẽo lan ra, bản thể Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông dung hợp biến hóa, khiến cho mọi người xung quanh rung động mãnh liệt. Một kích quan chi nghê thường dung hợp ra, dung nhan tuyệt mỹ của Quang Thần Nữ làm cho ai nấy đều ngây dại. Thế nhưng, chịu ảnh hưởng của một kích vừa rồi, bạo kim hùng không những không bị thương nặng mà còn trở nên phẫn nộ hơn. Rất nhanh, cự trảo khổng lồ liền hướng về hư ảnh tuyệt mỹ của cả hai mà phóng tới, làm cho mọi người thất kinh chính là Quang Nữ Thần chỉ dùng một ngón tay để đón đỡ. Khoảnh khắc khủng ma ám kim tuyền va chạm với Hoàng Kim Chi Mạng, tả trưởng của Quang Thần Nữ thì thân ảnh mỹ lệ tựa như diều đứt dây bị đánh bay ngược lại. Trong phút chốc, Vương Đông và Hoắc Vũ Hạo cũng bị tách ra. Tích tắc sau, trên ngọn núi rung động mãnh liệt, thân ảnh khổng lồ của bạo kim hùng bỗng dưng nổ toang ra rồi hoàn toàn biến mất. Thì ra một ngón tay đơn giản của Quang Nữ Thần lại ẩn chứa uy lực của Quang Minh Diễm, Cực Hạn Băng, Quang Ngây Thường và Quân Lâm Thiên Hạ. Tên cầm đầu đã ngã xuống, điều này đồng nghĩa với việc phản quân đã bị dẹp loạn. Sau khi Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông tỉnh dậy, cũng không nán lại lâu mà tạm biệt Quất Tử và Kha Kha rồi rời đi. Trên đường đi, Vương Đông nhắc nhở Vũ Hạo phải cẩn thận vì có lẽ người nhà của mình sẽ khảo nghiệm hắn. Không lâu sau, cả hai đã có mặt trên một đỉnh núi. Nơi này khi xưa chính là Hạo Thiên Tông, mà hiện tại lúc Hoắc Vũ Hạo đặt chân lên một tòa thành lũy kiên cố thì nhìn thấy ba chữ Hạo Thiên Bảo. Giống như Vương Đông đã cảnh báo từ trước, cả hai vừa về đến đại môn thì đã có một vị cường giả xuất hiện trước mặt họ. Khi người này xuất hiện, Hoắc Vũ Hạo lập tức cảm nhận được một cỗ uy áp mãnh liệt. Rốt cuộc, Vương Đông ngăn cản mới khiến vị tiền bối kia dừng tay, thì ra người này là cha nuôi của Vương Đông. Sau khi sắp xếp cho Hoắc Vũ Hạo chỗ nghỉ ngơi thì Tiểu Đông cũng đến gặp đại tía và nhị tía của mình. Vừa đến nơi thì chứng kiến nhị tía bị đại tía đánh cho một trận, Vương Đông cũng nguôi ngoai phần nào. Người được mệnh danh là đại tía chính là Thiên Thanh Ngưu Mãng, còn lại hiển nhiên là Thái Thản Cự Viên. Khó lắm mới gặp nhau, cả ba nói chuyện một hồi thì biết được cô nàng để Hoắc Vũ Hạo ngồi tu luyện trên vạn tái băng hàn ngọc tùy sàng. Cũng trong lúc ấy thì một cỗ khí tức khủng bố từ trên người Hoắc Vũ Hạo phát ra khiến toàn bộ Hạo Thiên Bảo chấn động. Y Lai Khắc Tư xuất hiện, sau đó nói cho hắn và những sinh vật trong thức hải biết bọn họ đang đối mặt với nguy cơ tử vong. Mà cảm nhận được nguy cơ mãnh liệt, Thiên Thanh Ngưu Mãng lập tức hạ lệnh sơ tán toàn bộ đệ tử trong Hạo Thiên Phong. Ta nói, Hoắc Vũ Hạo báo quá báo mà. Đến đây thì cũng hết tập 59 Tuyệt Thế Đường Môn 2. Liệu rằng diễn biến tiếp theo sẽ như thế nào? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.